Vậy lần nữa đầu tiên Vy Vinh xin gửi lời chào đến toàn thể quý vị vân khách có mặt trong buổi tiệc hôm nay, lời chúc sức khỏe lời chào trân trọng nhất ạ. Và cũng mến chúc cho cô dâu và chú rể trăm năm tình viên mãn, bạc đầu nghĩa phu thê. Vậy để liên tục chương trình, Vy Vinh xin mến tặng đến toàn thể quý vị qua ca khúc Mùa Xuân Cưới Em, xin mời quý vị cùng thưởng thức. Và một lần nữa, Vy Vinh xin mời toàn thể quý vị khách chúng ta cùng mình nâng ngay lên đếm 1, 2, 3 uống cạn để chúc mừng cho đôi quyên ương của chúng ta được trăm năm hạnh phúc đi, vị ơi, xin mời. 1, 2, 3, vô. Mùa xuân đầy anh sẽ cưới em, bỏ thời gian đánh xa
Dạ xin cảm ơn quý vị rất nhiều.